Bạn xem những cái video đi lại trên đường phố của Nhật Bản hoặc là một số cái tấm ảnh thì thấy là hầu như là ai cũng đeo khẩu trang. Ngay cả khi không có dịch bệnh, không khí trong lành và thời tiết đẹp, vẫn có thể nhìn thấy vô số người mang khẩu trang ở trên tàu điện, siêu thị, ở công viên hay là trên đường phố. Và cái cảnh tượng này đã xuất hiện từ rất lâu trước khi đại dịch Covid-19 bùng nổ. Trong khi ở nhiều nước, khẩu trang chỉ là vật dụng y tế được dùng khi cần thiết, thì tại Nhật Bản nó lại trở thành một phần của cuộc sống thường ngày. Nhiều người nước ngoài thì cho rằng là người Nhật quá sợ bệnh tật. Một số người khác lại nghĩ đây đơn giản là do tính kỷ luật nổi tiếng của người Nhật. Vậy thì sự thật là như thế nào? Mọi chuyện bắt đầu từ một đại dịch kinh hoàng. Đầu thế kỷ 20 năm 1918, thế giới rơi vào một trong những thảm họa y tế nghiêm trọng nhất lịch sử nhân loại. Đại dịch cúm Tây Ban Nha lan rộng khắp các châu lục và cướp đi sinh mạng của hàng chục triệu người. Khi đó dân số thế giới chỉ khoảng 1,8 tỷ người, nhưng đã có tới khoảng 500 triệu người nhiễm bệnh. Nhật Bản cũng không nằm ngoài cái hiện tượng này. Hàng trăm nghìn người Nhật đã tử vong, nhiều thành phố bị ảnh hưởng nặng nề và nỗi sợ dịch bệnh đã bao trùm xã hội Nhật Bản. Chính trong giai đoạn này, việc đeo khẩu trang bắt đầu được khuyến khích rộng rãi. Đặc biệt là sau khi đại dịch kết thúc, người Nhật không từ bỏ thói quen đó. Những thế hệ sinh ra sau này vẫn nhìn thấy cha mẹ và ông bà đeo khẩu trang khi bị cúm hoặc là vào mùa đông. Chính vì vậy, khẩu trang dần trở thành một biện pháp phòng bệnh tạm thời và trở thành một phần trong nếp sống xã hội Nhật Bản. Có thể nói rằng Nhật Bản rất quan trọng và luôn rất cẩn trọng. Điều này khác với nhiều quốc gia phương Tây. Sau khi dịch bệnh qua đi, người dân ở nhiều nơi gần như quay trở lại với cuộc sống bình thường. Còn tại Nhật Bản thì cái câu chuyện về đại dịch vẫn được lưu giữ trong văn hóa ứng xử. Người Nhật luôn có xu hướng chuẩn bị cho những rủi ro có thể xảy ra trong tương lai và khẩu trang là một phần của sự chuẩn bị đó. Nhưng đó không phải là lý do duy nhất. Người Nhật thường đeo khẩu trang vào tháng 3 hoặc tháng 4 rất nhiều. Rất có thể họ sẽ không nhắc đến virus và vi khuẩn. Thay vào đó, họ sẽ nói đến một câu chuyện khác, đó là phấn hoa. Sau Thế chiến thứ hai thì Nhật Bản đã trồng hàng loạt cây tuyết tùng và cây bách tùng để phục vụ công cuộc tái thiết đất nước. Sau hàng chục năm, những cánh rừng này đã trưởng thành và bắt đầu phát tán lượng phấn hoa khổng lồ vào mỗi mùa xuân. Điều mà ít người ngờ tới chính là những cánh rừng từng giúp xây dựng lại Nhật Bản lại trở thành nguồn gốc của một trong những vấn đề sức khỏe phổ biến nhất của đất nước này. Và người ta có con số thống kê hẳn hoi. Các nghiên cứu cho thấy khoảng 40% dân số Nhật Bản bị dị ứng phấn hoa ở các mức độ khác nhau. Điều đó có nghĩa là nếu mà tính ra con số thì hơn 50 triệu người thường xuyên phải đối mặt với tình trạng hắt hơi liên tục, chảy nước mũi, ngứa mắt và khó chịu kéo dài hàng tuần hoặc hàng tháng nếu mà hít vào cái phấn hoa này. Đối với nhiều người Nhật Bản, mùa xuân không chỉ là mùa hoa anh đào nở rộ, đó còn là mùa chiến đấu. Khẩu trang vì thế trở thành vũ khí phòng thủ đơn giản nhưng hiệu quả. Nó giúp giảm lượng phấn hoa xâm nhập vào đường hô hấp và làm giảm đáng kể các triệu chứng dị ứng. Vì vậy, ngay cả khi không có dịch bệnh nào xuất hiện, lượng người đeo khẩu trang ở Nhật Bản vẫn luôn rất cao vào mùa xuân. Bạn nghĩ rằng đeo khẩu trang để bảo vệ mình ư? Nhưng người Nhật có khi họ lại nghĩ khác đấy. Không phải là bảo vệ mình mà là bảo vệ người khác nữa. Đây có lẽ mới là lý do thể hiện rõ nhất sự khác biệt trong ứng xử của người Nhật. Tại nhiều nước, người ta thường đeo khẩu trang để bảo vệ bản thân khỏi môi trường xung quanh. Nhưng tại Nhật có rất nhiều người đeo khẩu trang với suy nghĩ ngược lại, muốn bảo vệ người khác khỏi chính mình. Trong xã hội Nhật Bản tồn tại một khái niệm nghĩa là đừng có gây phiền phức cho người khác. Đây là điều mà người Nhật Bản luôn cố gắng để tránh. Còn nhỏ thì trẻ con được dạy không nên làm ảnh hưởng đến cộng đồng, không nói chuyện quá to trên tàu điện, không chen lấn, không xả rác, không gây rắc rối cho người khác. Vì vậy khi bị cúm, nhiều người Nhật sẽ chủ động đeo khẩu trang. Họ không muốn vô tình lây bệnh cho bạn bè, đồng nghiệp hay những người xa lạ. Hành động này được xem là một biểu hiện của sự lịch sự và trách nhiệm xã hội Nhật Bản. Ở Nhật, một người ho liên tục mà không đeo khẩu trang có thể bị nhìn nhận là thiếu ý thức hơn là thiếu cẩn thận. Điều này cho thấy khẩu trang đã vượt qua cái chức năng y tế thông thường của mình để trở thành một phần trong văn hóa ứng xử hàng ngày của Nhật Bản. Nhưng câu chuyện vẫn chưa dừng lại ở đó. Trong khoảng 20 năm gần đây, các nhà nghiên cứu tâm lý Nhật Bản phát hiện ra một hiện tượng thú vị. Nhiều người đeo khẩu trang dù hoàn toàn khỏe mạnh, không bị cúm, không bị dị ứng, tức là không liên quan gì đến bệnh tật cả. Vậy họ đeo để làm gì? Thì câu trả lời nằm ở tâm lý. Nhật Bản là một xã hội có tính cạnh tranh rất cao. Học sinh thì chịu áp lực thi cử, người trưởng thành chịu áp lực công việc, ngay cả ngoại hình và cách cư xử cũng thường bị đánh giá quá khắt khe. Trong cái cuộc sống như vậy, nhiều người bắt đầu cảm thấy khẩu trang giống như một lớp bảo vệ của chính mình. Nó giúp họ bớt lo lắng về ngoại hình, nó che đi những nốt mụn, những biểu cảm không mong muốn, hoặc đơn giản là cảm thấy an toàn hơn khi xuất hiện trước đám đông, chẳng ai biết mình là ai. Đối với một số người trẻ, khẩu trang còn tạo ra cảm giác giống như đang có một khoảng cách nhỏ giữa bản thân và xã hội. Khoảng cách ấy giúp họ giảm bớt áp lực giao tiếp.
không cần phải nói chuyện với ai nữa. Một số người thậm chí thừa nhận rằng họ cảm thấy mất tự tin khi phải ra ngoài mà không đeo khẩu trang. Và đó là lý do mà nhiều nhà tâm lý bắt đầu nói đến khái niệm gọi là phụ thuộc khẩu trang, thậm chí là nghiện khẩu trang. Khoảng từ đầu những năm 2000, các chuyên gia tâm lý tại Nhật Bản bắt đầu nhận thấy một số người tìm đến họ vì những vấn đề liên quan đến khẩu trang ngày càng tăng. Điều kỳ lạ là những người này hoàn toàn không có vấn đề gì về sức khỏe nghiêm trọng. Họ đeo khẩu trang vì cảm thấy thoải mái hơn, thấy tự tin hơn, cảm thấy ít bị người khác chú ý hơn. Và theo thời gian thì chiếc khẩu trang đã trở thành một vận dụng không thể thiếu. Cho đến khi Covid-19 xuất hiện, cả thế giới đột nhiên phải học cách đeo khẩu trang. Nhưng đối với người Nhật, đây không phải là điều gì đó quá mới mẻ. Họ đã quen với nó từ trước, biết cách sử dụng, không cảm thấy khó chịu hay bất tiện. Điều này giúp Nhật Bản thích nghi khá nhanh với các biện pháp phòng dịch. Tuy nhiên, điều đáng chú ý hơn lại xảy ra sau khi đại dịch kết thúc. Trong khi nhiều quốc gia gần như bỏ hẳn khẩu trang chỉ trong thời gian ngắn, thì một bộ phận rất lớn người Nhật vẫn tiếp tục sử dụng. Lý do không hẳn vì họ còn sợ Covid, mà thói quen này đã ăn sâu vào cuộc sống của họ. Hơn nữa, khẩu trang giúp chống dị ứng phấn hoa, phòng cúm và tạo cảm giác an toàn trong môi trường đông người. Một thói quen tồn tại hơn 100 năm rõ ràng không thể biến mất chỉ sau vài tháng. Thế nên ngày nay, nếu mà bước vào những cửa hàng tiện lợi tại Nhật Bản, bạn sẽ thấy vô số loại khẩu trang khác nhau. Có loại dành cho người dị ứng, có loại chống tia UV, có loại thời trang, có loại được thiết kế riêng cho phụ nữ trang điểm. Thậm chí có những mẫu khẩu trang được sản xuất để phối với quần áo như một loại phụ kiện. Điều này cho thấy khẩu trang đã vượt xa vai trò ban đầu của nó. Nó không chỉ là công cụ bảo vệ sức khỏe mà trở thành một phần quan trọng trong phong cách sống của người Nhật. Cũng giống như việc người Nhật cởi giày trước khi vào nhà hay cúi đầu khi chào hỏi, đeo khẩu trang đã trở thành một hành động mang màu sắc văn hóa riêng biệt. Nó phản ánh cách người Nhật nhìn nhận mối quan hệ giữa cá nhân và cộng đồng, giữa tự do và trách nhiệm. Tổng kết lại, nếu chỉ nhìn bên ngoài, chúng ta rất dễ nghĩ rằng người Nhật đeo khẩu trang vì sợ bệnh tật nào đó. Nhưng khi tìm hiểu thì mới thấy chiếc khẩu trang thực chất cho chúng ta thấy rất nhiều điều về đất nước và con người Nhật Bản. Nó kể về cái câu chuyện của những đại dịch ở trong quá khứ, kể về cái cuộc chiến với phấn hoa ảnh hưởng đến hàng chục triệu người mỗi năm, kể về một cái nền văn hóa coi trọng việc không làm phiền người khác. Nó cũng kể về những áp lực vô hình trong một xã hội hiện đại, nơi nhiều người tìm kiếm cảm giác an toàn sau một lớp vải mỏng. Có lẽ vì thế mà ở Nhật Bản, khẩu trang không chỉ là khẩu trang, nó là một biểu tượng văn hóa, nó là phép lịch sự, nó là công cụ bảo vệ sức khỏe và đôi khi nó là nơi trú ẩn tâm lý của những con người đang cố gắng thích nghi với nhịp sống nhanh và đầy áp lực của xã hội hiện đại. Không biết như thế nào nhưng mà nhìn cái câu chuyện người Nhật đeo khẩu trang và làm video này thì mình lại nhớ đến những cái bạn trẻ, những người em, các cháu, đặc biệt là học sinh cấp 2, học sinh cấp 3 bây giờ. Các bạn hình như là đeo khẩu trang nhiều hơn so với thế hệ trước và hầu như là các bạn đi ra đường thì ai cũng đeo khẩu trang theo kiểu như vậy. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.